ngày 20 tháng 10 xin là xin chúc các bạn nữ vui như chim sẻ, khỏe như đại bàng, giàu sang như chim phượng, làm lùng như chim sâu, lớn như đà điểu. Chúc các bạn nữ món ăn chóng béo, tiền nhiều như kèo, tình giật như kèo. Hey!